chuyện kể trước lúc đi ngủ câu chuyện chú chó nhỏ và chú mèo nhỏ ngày xưa ngày xưa có hai người bạn là chú chó nhỏ và chú mèo nhỏ họ sống trong một ngôi nhà nhỏ ở nông thôn chú chó nhỏ tên là lucky và chú mèo nhỏ tên là mittens lucky là một chú chó rất vui vẻ và thân thiện còn mittens là một chú mèo rất thông minh và tinh nghịch họ là bạn thân nhất của nhau và làm mọi thứ cùng nhau một ngày nọ Lucky và Mittens đang chơi đùa trong rừng thì họ gặp một con gấu. Con gấu rất to và dữ tợn. Lucky và Mittens rất sợ hãi, nhưng họ biết rằng họ phải làm gì đó. Lucky lao về phía con gấu và sủa thật to. Mittens cào con gấu bằng móng vuốt của mình. Con gấu rất ngạc nhiên Lucky và, và sợ hãi, rất muốn bỏ vì họ đã đánh bại con gấu. Họ biết rằng họ có thể làm bất cứ điều gì nếu họ ở bên nhau họ trở về nhà và kể cho bố mẹ nghe về cuộc phiêu lưu của mình bố mẹ họ rất tự hào về họ và họ cho họ một món quà lucky được tặng một chiếc xương mới còn mittens được tặng một con chuột bông mới lucky và mittens rất hạnh phúc với món quà của mình họ chơi đùa với chúng suốt cả ngày vào buổi tối họ đi ngủ trong vòng tay của bố mẹ cảm thấy an toàn và yêu thương chúc ngủ ngon